Bà nội đúng là diễn sâu thật, mẹ mình làm cả bàn đồ ăn ngon cho bà. Thế mà khi hàng xóm đến chơi, bà lại ngồi dưới đất ăn rau muối với bánh bột than khổ. Ba mình chăm sóc bà tận tình. Bà lại chạy tới cơ quan ba răng biểu ngữ, tố cáo gia đình mình ngược đãi bà. Cuối cùng chuyện này bị quay lên mạng, khiến cả nhà bị tấn công trên mạng xã hội. Còn bà nội thì được hưởng toàn bộ tài sản của gia đình. Đón người con trai út Chu Tiểu Thụ về sống chung an nhàn tuổi già. Khi mở mắt ra lần nữa, tôi đã trở về ngày bà nội Chu Thục Phân than khổ trước mặt hàng xóm. Chỉ thấy bà đang cằn nhằn về mâm cơm thịnh soạn. Các người cho tôi ăn cái này à? Đúng là khổ thân tôi rồi, sống trong nhà này mà chẳng được ăn gì tử tế, ngay cả rau tươi cũng không có. Trong khi đó, trên bàn đầy những món ngon, có cả canh cá mà mẹ mình dậy sớm chuẩn bị riêng cho bà. Bà thích ăn cá, nhưng lại chê nhiều xương, nên mẹ mình 5 giờ sáng nào cũng đi chợ, tự tay gỡ từng cái xương ra. Thế mà đổi lại chỉ toàn lời mắng nhiếc. Lúc này mẹ mình bị mắng te tua, cúi gằm mặt không nói nên lời. Còn tôi nhìn bà lão từng hại chết cả gia đình mình kiếp trước, tức đến run cả người. Vì đã được tái sinh, nên nhất định phải dạy bà một bài học. Đúng lúc này, cô Trương hàng xóm đi ngang qua, bà Chu Thục Phân lập tức đổi sắc mặt. Tôi biết bà chuẩn bị diễn rồi, thế là nhanh chóng bước tới, đổ bát canh của bà vào khay thức ăn của chó. Nhân lúc bà chưa kịp phản ứng, tôi lớn tiếng nói, cả bàn đồ ăn này vẫn chưa đủ cho bà sao? Sao bà lại đổ canh cá vào khay chó để ăn rau muối vậy? Nghe có chuyện thú vị, cô Trương lập tức hào hứng chạy tới. Tôi liền nhân cơ hội kể khổ với cô ấy. Cô ơi, cô xem cả bàn đồ ăn nhà cháu làm riêng cho bà nội đó. Vậy mà bà cứ nhất quyết ăn rau muối. Cô Trương nhìn mâm cơm thịnh soạn, ngạc nhiên nói, tất cả những món này đều dành cho bà à? Đúng vậy, bà nội cháu khó tính lắm. Cô xem bát canh cá kia, mẹ cháu phải dậy từ 5 giờ sáng đi chợ mua cá tươi, rồi cẩn thận, gỡ từng cái xương ra, bà mới chịu uống một ngụm. Nghe xong, cô Trương cảm thán mẹ mình thật hiếu thảo, ánh mắt nhìn bà nội cũng bắt đầu có chút khinh thường. Sau đó tôi tiễn cô Trương về. Lúc này bà nội mới nhận ra vấn đề, giận dữ chỉ tay vào tôi, con danh con. Bà lão tức đến đau ngực. Mẹ tôi vội vàng định lấy nước và thuốc trợ tim cho bà, nhưng bị tôi ngăn lại. Bà ơi, bà giận cái gì chứ? Cả bàn đồ ăn này chẳng phải làm cho bà sao? Bát cá đó chẳng phải mẹ con dậy sớm nấu từ 5 giờ sáng sao? Ba tôi cũng phụ họa. Đúng vậy mẹ, bà giận cái gì chứ? Bà nội nhất thời cứng họng, chỉ có thể vừa lẩm bẩm chửi rủa, vừa quay về phòng mình. Thấy vậy, mẹ tôi định dọn những món còn thừa trên bàn, lại bị tôi ngăn lại, bởi vì tôi biết bà nội không bao giờ chịu thiệt thòi. Bây giờ bà giả vờ bị ngược đãi, nhưng nửa đêm sẽ lén lút mở tủ lạnh ăn vụng. Vừa muốn phá hoại danh tiếng gia đình, lại vừa muốn ăn ngon. Không đời nào, ngày hôm sau, bà nội chịu lệ ra ngoài. Bà cố tình thay bộ quần áo rách, nhìn các bà cụ khác với ánh mắt ngưỡng mộ. Đây là con gái bà mua cho à? Thật là hiếu thảo. Không như tôi, chỉ có thể mặc bộ quần áo rách này. Thực ra bà nói dối hoàn toàn. Trong nhà toàn quần áo lụa của bà. Bà cố tình ăn mặc như vậy. Lúc này hàng xóm bắt đầu thương hại bà. Con trai út nhà bà không phải rất hiếu thảo sao? Lần trước cái áo lông vũ, không phải đó mua à? Chỉ có con cả là vô dụng. Còn có con út mà. Nghe vậy bà bắt đầu giả khóc. Đúng vậy, cả đời này tôi thương nhất là con trai lớn. Không ngờ lại là đứa bất hiếu. Tôi tức đến nghiến răng kèn kẹt. Rõ ràng là ba mẹ tôi mua quần áo cho bà, vậy mà bà lại nói là em trai mua. Thế là tôi hét lớn từ trong nhà. Quần áo của bà giặt xong rồi. Quần áo gì cơ? Chính là cái áo lụa mẹ mới mua cho bà đó. Bà vẫn hay mặc ở nhà mà. Cái áo hơn 1.000 đó. Mọi người đột nhiên im lặng. Bà nội cũng hoảng. Đừng có nói bậy, không phải nó tự mua à? Bà già rồi hồ đồ à? Cùng lúc mua với cái áo lông vũ đó. Lúc đó bà còn nói giá này mới xứng với bà. Lúc giặt đồ tôi phát hiện bị xù chỉ. Định đi cửa hàng đòi công bằng đây. Tìm được cả 2 hóa đơn rồi. Nói xong tôi cầm 2 tờ hóa đơn bước ra. Lúc này mọi người đều nhìn rõ. Nhìn bà nội với ánh mắt đầy ý tứ. Một lát sau, đám đông dần dần giải tán. Bà nội mắng tôi là đồ con gái chết tiệt. Đồ lừa đảo, chỉ có mày lắm lời. Còn tôi chỉ chăm chú nhìn bà chằm chằm.
cho đến khi bà bắt đầu lo lắng. Bọn bay đúng là tốn tiền. Nói xong câu này, bà nội vội vàng chạy về nhà. Đến tối, ba mẹ bận việc ở cửa hàng chưa về. Tôi liền nấu một nồi cháo loãng, ăn kèm với rau muối. Bà nội thấy vậy liền không hài lòng, đồ con gái chết tiệt. Mày muốn để ai đói chết hả? Đúng là đồ vô lương tâm. Bà không phải vừa nói ngoài đường là thích ăn rau muối sao? Bây giờ còn kêu ca gì? Bà tức giận tát tôi, làm má tôi sưng đỏ. Đồ con gái dám cãi bà. Bị đánh là đáng đời mày. Nhưng tôi cố tình không chống cự, chỉ tiếp tục kích bà. Bà đừng mong. Chú út đã 40 mấy tuổi, vẫn còn ăn bám tiền hưu của bà. Em họ thi trượt hoài chẳng chịu học hành. Đàn ông nhà đó đều vô dụng. Đợi bà già rồi nằm viện cũng chẳng ai chăm. Bà nội thương nhất là chú út. Những lời này làm bà tức điên. Nhà mày sao bằng được nhà chú út? Dám nguyền rủa chú út và em họ nữa hả? Tao sẽ bán mày cho ông già độc thân bên cạnh lấy tiền sính lễ. Có tiền sẽ góp trả tiền nhà cho chú út. Mục đích đã đạt được. Tôi lập tức dừng ghi âm trên điện thoại. Không kịp mang giày đã chạy ra ngoài. Tôi chạy thẳng đến quảng trường, quỳ xuống khóc lớn. Các chú các thím ơi, cứu cháu với. Bà nội định bán cháu rồi. Bà ấy nói rõ ràng là sẽ bán cháu, lấy tiền sính lễ trả góp nhà cho chú út. Lúc này đã có một đám người vây quanh. Tôi mở đoạn ghi âm cho mọi người nghe. Mọi người xem, cháu mới 20 tuổi. Bà ấy đã định bán cháu cho ông già. Cháu không nghe thì bà bóp cổ đánh cháu. Đây là muốn bức tử cháu. Xung quanh bắt đầu bàn tán. Đây không phải bà Chu ở tòa nhà một sao? Nghe nói bình thường hay kẻ khổ con cái ngược đãi bà. Các người không biết bà Chu thiên vị à? Áo lông vũ con cả mua, mà cứ khăng khăng nói là con út mua. Lúc này bà nội cũng đuổi tới. Phía sau còn có ba tôi. Hóa ra sau khi ba mẹ về nhà, bà nội đã mách lèo, nói tôi bất hiếu, dám nguyền rủa người lớn. Ba tôi định đến chất vấn, nhưng nhìn thấy tôi đang quỳ dưới đất. Sau khi nghe xong đoạn ghi âm, sắc mặt ông trở nên tái mét. Bà nội còn định tiến lên mắng tôi, nhưng bị ba đẩy ra. Mẹ, không thể đối xử như vậy được. Hồi ông nội mất chia gia tài, mẹ nói em út còn nhỏ, tôi đã nhường căn nhà cũ cho nó. Sau đó mẹ lại đến nhà tôi ở suốt 10 mấy năm. Tôi vẫn chăm sóc mẹ chu đáo. Những chuyện này tôi không để tâm, nhưng mẹ không thể nhắm vào em út được. Nghe vậy tôi thở phào nhẹ nhõm. Trước đó tôi còn sợ ba sẽ bênh bà. Không ngờ ông vẫn rất tỉnh táo. Không biết ai đã báo cảnh sát. Cảnh sát đến tìm hiểu tình hình. Cuối cùng đưa bà nội đi giáo dục tư tưởng. Những ngày sau đó tôi cũng không rảnh rỗi. Tôi đăng ký một tài khoản mạng xã hội, bắt đầu chia sẻ cuộc sống hàng ngày của gia đình. Trong video, phô bày dáng vẻ bà nội mỗi ngày giống như Từ Hy Thái Hậu. Rất nhanh thu hút được nhiều người theo dõi. Lần này nếu bà dám đi theo con đường cũ, tôi sẽ khiến bà mất hết danh dự. Sau khi được giáo dục tư tưởng, bà nội cũng yên lặng vài ngày, nhưng vẫn căm ghét tôi. Thường nhìn tôi bằng ánh mắt như đang đánh giá món hàng. Tôi trừng mắt lại. Bà bực tức nói, cháu trai tiểu hào của con sẽ đến ở vài ngày. Cháu đích tôn của ta đến rồi. Nghĩ sao ta muốn nhìn thấy cái đồ con gái chết tiệt nhà mày. Về cậu em họ này, tôi có ấn tượng rất sâu sắc. Nhà họ nghèo, nên ba mẹ tôi thường giúp đỡ. Nhưng kiếp trước sau khi gia đình chúng tôi gặp nạn, cậu ta lại nói với bà nội, đáng đời chết sớm. Sao không chi tiền cho tôi? Tôi mới là con trai, tôi mới là huyết mạch nhà họ Lưu. Đúng là một tên vong ân bội nghĩa. Lưu Hào đến, cả ngày chỉ nằm trên sofa chơi game. Bà nội thì cầm khay trái cây đút cho cậu ta, yêu chiều vô cùng. Con tôi đứng nhìn lạnh lùng. 2 ngày nay bà nội quá yên lặng. Tôi cảm thấy chắc chắn bà đang chuẩn bị gây chuyện. Quả nhiên ngày thứ 3 Lưu Hào đến. Bà nội thu dọn trang sức vàng của mình. Lén lút ra khỏi nhà, tôi liền bám theo. Thấy bà mang đồ đến tiệm vàng bán. Đổi được 50 triệu đồng. Đợi bà đi rồi, tôi bước tới nói mình là người nhà bà. Xin cửa hàng đưa hóa đơn. Sáng hôm sau, bà nội đột nhiên hét lên, vòng cổ vàng và vòng tay vàng của ta đâu rồi? Tôi biết màn kịch hay bắt đầu rồi. Liền nhanh chóng mở livestream quay lại. Sau khi ba mẹ tìm không thấy kết quả, bà nội bắt đầu khóc lớn. Không biết đứa nào vô lương tâm đã trộm đồ của ta, lấy các trang sức vàng của ta. Lúc này Lưu Hào từ trong phòng bước ra. Hôm đó hình như tôi thấy chị vào phòng bà nội.
Bà nội lập tức chỉ tay vào tôi. Đồ con gái chết tiệt. Dám trộm vàng của ta. Nói xong bà bắt đầu làm loạn trước mặt ba mẹ tôi. Đồ con gái trộm vàng của ta. Các người phải bồi thường gấp đôi cho ta. Còn tôi thì chất vấn Lưu Hào. Sao cậu thấy tôi vào phòng bà nội lúc nào? Lưu Hào không ngờ tôi dám hỏi thẳng. Có chút hoảng loạn. Phản chính là trưa hôm qua, bà nội định lao tới bóp cổ tôi. Ta biết ngay mày là đứa vô ơn. Hôm nay không đền gấp đôi số vàng bị mất. Ta sẽ treo cổ tự tử trước cửa nhà mày. Cho mọi người xem gia đình mày ngược đãi người già thế nào. Tôi đẩy bà ra. Nếu không phải tôi lấy thì sao? Có thể đưa ra bằng chứng không? Nếu không phải tôi lấy, bà sẽ dọn sang nhà chú Út ở. Nghe vậy tôi mỉm cười. Chờ chính là câu này của bà.